Xin chào mọi người. Hôm nay mình tiếp tục làm cái clip review về cái chai Juicy Plum này. Chai Juicy Plum này, Juicy Plum đỏ nha. Nó có 3 chai Juicy Plum. Chai Juicy Plum đỏ nè, đen nè và chai màu xanh. Thì chai này được đánh giá là hot nhất trong các màu đó. Thì màu đỏ này được đánh giá là hot nhất nha các bạn. Chai này nó ra đời vào khoảng tháng 8 năm 2017. Chai này đã từng rất là hot một thời. Khi nó mới ra thì nó được săn lùng rất là nhiều nha. Chai này rất nhiều bạn nữ thích cực kỳ. Thì bây giờ nó đã bớt hot rồi, chứ lúc mà mới ra thì nó rất là hot luôn các bạn. 1-2 năm đầu ra rất là hot. Thì đây cái chai này mình review nhanh các bạn nè. Rồi 2 chai. Chai này là chủ yếu là để nói tông mùi qua. Chai này chủ yếu là mùi hoa huệ và hoa nhài, chủ yếu là hương hoa cỏ. Đây nhìn cái chai là thấy hoa không là biết là hương hoa rồi. Rồi mình sẽ review và bước vào review nhanh nha. Rồi đây các bạn soi qua hai cái hộp nha. Đây các bạn nhìn đi, đây là cái hộp, đây nè, mình nói luôn đây là chai thật nha các bạn. Bên phải mình là bên trái mình chứ lộn, bên trái là chai thật nha, còn bên phải là chai giả nha. Rồi các bạn so sánh đi. Đó, mình cùng nhau so sánh nha, mình cùng nhau soi nha. Chai này cũng còn nguyên siêu, mình cũng chưa có lột ra. Các bạn, mình và các bạn cùng nhau review nó. Đây, chữ mình cảm giác như cái hộp có màu giấy hộp của chai này nó nhìn nó sáng hơn thôi, còn này nhìn nó tối nó sậm màu hơn thôi. Đó, ban đầu mình thấy khác biệt với hai chỗ đó. Phông chữ con cảm giác giống nha các bạn, phông chữ cực giống luôn. Đó, hai cái chữ cực giống luôn, chữ bên dưới cũng giống luôn nha các bạn. Đây rồi, đây bên hông, sau lưng, đây hai cái phông chữ này. Nói chung là chai này mình thấy cái chữ nó làm rất là giống. Đây chữ phía sau đây. Rồi mã vạch này ok, mình không có muốn các bạn quan tâm nhiều về cái mã vạch này. Và thật sự là cái mã vạch này á thì những người bán nước hoa vài trăm ngàn 200-300 ngàn bán kiểu livestream các bạn, mà kiểu kêu các bạn cho khách hàng check mã vạch để xác định chai nước hoa là thật hay giả đó, thì các bạn đừng có tin nha. Bây giờ công nghệ nó ghê gớm lắm, mấy cái app Việt Nam cũng phổ biến lắm. Mấy cái mã vạch này nó update được hết rồi, update được mã vạch này cho những chai nước hoa nào, nên dữ liệu đó không có chính xác nha. Nên các bạn đừng có tin vào những dữ liệu đó, mình cứ tin vào thực tế đi. Đó, mình chỉ nhìn vào thực tế cái chai nước hoa, cái hộp nước hoa nó có chất lượng hay không, nó có đẹp hay không, nó có thật hay không thôi thì nó là thật. Chứ mấy cái công nghệ Việt Nam mình cũng không tin tưởng lắm, tại vì nó bị lạm dụng nhiều quá. Những kẻ xấu họ lạm dụng nhiều quá, chứ không phải mình không tin, họ lạm dụng. Lại cái mình ở Việt Nam mình không có quan trọng về việc check nó, xác minh cái thông tin nó là thật hay giả, tại không có cơ quan nào hay là những bộ phận nào mà để ngồi để check ra cái việc đó hết. Những phần mềm ở Việt Nam chỉ mang tính cộng đồng là nhiều thôi. Rồi để mình bóc siêu cái chai nước hoa này nè. Juicy Plum. Chờ bạn xíu nha. Ok. Rồi. Đây mình đã đây là hai cái chai bên trong. Đó. Các bạn xem đi. Đó, có khác gì không? Thì cái mình thấy đây, để gần cho các bạn thấy, thì cái chất liệu giấy, cái miếng giấy dán ở trên cái chai nè. Đó, cái chất liệu giấy cái chai giả này nó trắng mà nhìn cái chất liệu nó không có tốt bằng các bạn. Đó, tuy là hai cái khung này dán rất là ngay,
mình thấy cái chai giả này mình cũng cảm thấy là rất là good luôn á. Từ cái hộp bên ngoài rất là giống, hộp bên ngoài rất giống, chỉ khác nhau tí xíu về cái độ sáng của cái hộp thôi. Đây còn cái bên trong nè, các bạn nhìn thấy không, giống cực kỳ đó. Bên đây cái chất liệu giấy thì hơi sáng hơn thôi, còn cái chất liệu giấy bên đây thì nó hơi tối hơn thôi. Nó nhìn nó ở mình nhìn xéo xéo nè, miếng giấy nó rất là đẹp. Đây còn miếng giấy đây nó dạng phẳng luôn. Miếng giấy này nó chỉ là một, nó chỉ hơi có đường sọc xuống thôi. Còn ở đây nhìn các bạn nhìn xéo rất là rõ đó, chất liệu rất là chất liệu rất là tinh tế đó. Khi mà các bạn nhìn xéo cái này nè, nó có cái vân xuống, còn ở đây nhìn nó không được rõ. Còn chai này đó, các bạn nhìn xéo xéo là thấy liền đó, chỉ đó có điều đó thôi. Rồi cái phông chữ, mình hay soi những cái phông chữ của thương hiệu lắm. Đây hai chai giống, nói chung là cái chai này làm cái phông chữ rất là giống nha. Rồi đây, nói chung là bên ngoài đây rất là giống. Các bạn phải có một cái chai thật kế bên thì các bạn soi mới ra được. Rồi mình tiếp tục tới cái nắp chai nha, theo một cái quy trình nào mình hay làm thôi. Đây, theo một cái quy trình mình hay làm. Rồi cái nắp chai của chai này, chai này khi mới mở cái nắp ra mình có cảm giác như rất là, chai này cái nắp rất là lỏng không à? Đó, chai nắp này rất là lỏng đó, nó sẽ bị rớt, cầm nó sẽ bị rớt đó, kiểu không có chắc lắm. Thì mình hay soi những cái điểm nhỏ nhỏ lắm. Ở chai này có một cái ngấn nè bạn, đó đặc biệt chai này các bạn nghe nha, đó nó sẽ có một cái ngấn, nó sẽ vào cái khớp thì cái nắp chai sẽ rất là chắc. Các bạn cầm sẽ không sao đó, nó rất là chắc chắn. Khi các bạn cầm này nó sẽ không bị rớt, tại vì nó cái nắp đậy nó vào một cái ngấn rồi. Ngấn đó thì bạn phải dùng một cái lực vừa phải để có thể rút ra được. Còn khi mà cái chai nước hoa nó không có một cái ngấn nào á, thì cứ đút vào cái rút ra thôi, nó dễ bị lỏng lắm. Đây, đó là cái điểm mình nói với các bạn nha. Đó, phát hiện ra một cái điểm nữa đó. Rồi mình soi cái nắp bên trong đó, cái chất liệu nhựa nè, các bạn thấy chất liệu nhựa nó bị lem nè, có thể cái chai này nó xấu nè. Đây cái chất liệu nhựa của cái nắp nè, cái chai này nặng, cái nắp này nặng nha các bạn nè. Cái chất liệu nhựa bên trong nè rất là sáng bóng đó, mọi thứ bên trong rất sáng. Còn cái chai này đó, cái chất liệu nó nhìn rất là dở nha các bạn, tại vì có vài trăm ngàn mà nó giả, mà đâu ra có thể nó trong một quy trình sản xuất công phu được so với chai nước hoa thật được không? Rồi đây đó, đây là cái chai, hai cái chữ thương hiệu Gucci. Rồi xong, thơm quá. Cái chai này mùi hoa huệ và hoa nhài các bạn, mùi hoa cỏ nên rất là dễ xài. Mới có mở cái nắp ra thôi mà mình cảm giác thấy thơm rồi. Ok, tiếp tục phía sau đít. Đây, rồi chỉ là hai cái tem dán bên dưới thôi, cũng không để ý. Thì cái chai này cái chất liệu nó làm bằng gốm đất nha các bạn, làm bằng gốm đó, nó là bằng gốm nên mình không có thể soi được cái ốc bên trong hay là soi những cái thành phần bên trong được, nên mình chỉ soi được cái bên ngoài thôi. Thì cái chai do soi được bên ngoài nên cái chai nè nó là bằng gốm, nên thì chai giả nó cũng như nhau các bạn. Đó, cái chất liệu gốm của chai giả cũng rất là đẹp luôn nha. Này thấy không, nhìn rất là đẹp luôn á, mình thấy rất là giống nhau luôn á. Thật sự không có một cái chai thật bên cạnh mình, mọi người mà ít xài nước hoa cũng khó phân biệt được lắm. Rồi thì mình đã review qua những cái điểm mà thật giả của cái chai này. Thì cái chai này không nhiều đâu, không nhiều điểm để mình nói. Nhất là các bạn xem cái miếng giấy dán trên cái chai nước hoa này nha, Gucci Bloom, chất liệu giấy nó phải là hơi đục thiếu đó. Bạn nghiêng ra thấy những cái vân nó rất là đẹp. Còn những cái vân cái này nó chỉ cũng có đó, nhưng mà nó không có rõ nét thôi. Cái thứ hai là cái nắp này, cái chất liệu nắp rất là xấu. Đây, cái chai giả chất liệu rất là xấu. Cái điểm thứ ba là các bạn đóng mở cái nắp mà nó có một cái ngấn khớp nha các bạn. Đó, có một cái ngấn nha. Còn cái chai giả thì nó sẽ đôi khi cũng có ngấn, nhưng mà nó rất là lỏng nè. Cái chai hoa ra này rất là lỏng, một là nó chặt, hai là nó lỏng thì nó cũng sẽ có vấn đề. Rồi đó, mình đã review xong cái về chai nước hoa Gucci Bloom thật và giả nha. Các bạn thấy hay thì nhớ chia sẻ cho bạn bè để cùng tham khảo nha.
nhớ like và subscribe kênh của mình để khi mình có những cái clip review sau thì các bạn sẽ theo dõi được nha. Rồi, xin chào mọi người.